Thưa thầy kính yêu, thầy đã nói rằng tâm trí càng phát triển thì chúng ta càng biết rằng bản chất của tâm trí là lẫn lộn, là hỗn độn. Nhưng liệu sự phát triển đó của tâm trí có dẫn tới sự rõ ràng không? Có dẫn tới sự thông thái không thưa thầy? Bất cứ điều gì tôi vừa nói cũng liên quan đến điều này. Đúng, nó dẫn bạn tới sự rõ ràng, tới sự thông thái, bởi vì chỉ khi bạn có một tâm trí rất trưởng thành thì bạn mới trở nên nhận ra rằng tâm trí bạn lẫn lộn, tâm trí bạn hỗn độn. Thậm chí để trở nên nhận ra rằng tâm trí là sự hỗn độn thì phải cần đến một tâm trí rất phát triển. Những người không nhận ra rằng tâm trí họ là sự hỗn độn thực sự không phải là những tâm trí trưởng thành, họ vẫn là trẻ con. Chỉ có tâm trí rất trưởng thành mới có thể trở nên nhận ra phẩm chất của tâm trí, phẩm chất đó là sự hỗn độn. Và khi bạn đã phát triển tâm trí, chỉ khi đó bạn mới có thể đi sâu vào thiền, bởi vì thiền là mục tiêu đối lập với tâm trí. Thiền có nghĩa là phi tâm trí. Nhưng làm sao bạn có thể đạt được phi tâm trí nếu bạn chưa đạt được một tâm trí? Bạn phải có một cái gì đó thì mới gọi là bạn đánh mất nó chứ. Bạn không có nó làm sao bạn có thể nói là tôi vừa bị mất điều gì đó. Thế nên đạt được tâm trí chỉ để làm mất nó. Và đừng nghĩ rằng việc đạt được tâm trí có ích gì nếu cuối cùng con người phải đạt tới trạng thái không tâm trí. Bởi vì nếu bạn không đạt được một tâm trí, cái tối thượng sẽ không xảy đến với bạn. Điều đó có thể xảy ra chỉ nếu tâm trí có đó. Vì thế tôi không chống lại tâm trí, tôi không chống lại tri thức. Thực ra, tôi không chống lại bất cứ điều gì. Tôi ủng hộ mọi thứ, bởi vì mọi thứ đều có thể được sử dụng để đạt tới cực đối lập. Có sự phân cực và không thể đạt tới cực đối lập nếu không có sự phân cực. Người điên thì không thể thiền. Tại sao? Bởi vì người đó không có tâm trí. Nhưng trạng thái không tâm trí này không phải là trạng thái không tâm trí của Đức Phật. Không tâm trí có thể có hai chiều hướng, dưới tâm trí và trên tâm trí. Trên tâm trí cũng là không tâm trí, và dưới tâm trí cũng là không tâm trí. Bạn có thể rơi xuống từ tâm trí không còn, nhưng như thế cũng không phải là thiền. Bạn phải vượt lên tâm trí, chỉ khi đó mới đạt được trạng thái không tâm trí của Phật. Và hãy luôn nhớ điều này, bởi vì chúng rất giống nhau, nên bạn có thể hiểu sai toàn bộ vấn đề. Chúng quá giống nhau. Ví dụ, trẻ con thì hồn nhiên. Vị thánh cũng hồn nhiên, như vị Giêsu hay vị Krishna, nhưng sự hồn nhiên của họ không phải là trẻ con, nó giống trẻ con, chứ không phải là trẻ con, bởi vì đứa trẻ hồn nhiên chỉ bởi vì nó chẳng biết gì. Nó hồn nhiên chỉ như một dạng còn thiếu, chỉ là sự vắng mặt. Sớm hay muộn thì mọi thứ cũng sẽ phun trào, đứa trẻ là một núi lửa đang chờ phun trào. Sự hồn nhiên này chỉ như sự im lặng trước khi núi lửa phun trào. Vị thánh là người đã vượt lên. Sự phun trào đã xảy ra, núi lửa là im lặng. Nhưng sự im lặng này là khác. Sự im lặng đầu tiên đầy hàm chứa, một cái gì đó hiện diện ở đó. Sự im lặng này chỉ trên bề mặt, sâu bên trong đứa trẻ đó đang sẵn sàng để khuấy động. Vị thánh đã trải qua sự khuấy động đó. Cơn lốc đã qua rồi, sự im lặng đó, sự hồn nhiên đó có vẻ tương tự, nhưng có một sự khác biệt sâu sắc. Cho nên đôi khi một kẻ ngốc cũng có thể biểu hiện như vị thánh, nhưng họ không tinh khôn. Để là tinh khôn thì phải cần đến trí thông minh. Họ không tính toán, để là tính toán thì phải cần đến tâm trí. Những kẻ ngốc thì đơn giản, hồn nhiên, không tinh khôn, không tính toán. Họ không thể lừa dối bất cứ ai, không phải là họ không muốn mà là họ không thể, không có khả năng đó. Họ có vẻ như những vị thánh, và đôi khi vị thánh có vẻ như kẻ ngốc, bởi vì điều tương tự cũng mang hình dáng giống như một chiều hướng ngược lại. Bạn có thể rơi xuống dưới tâm trí, thế thì cái không tâm trí cũng xuất hiện, nhưng đó không phải là thiền. Bạn đơn giản đã đánh mất ngay cả tâm trí đó, tâm trí ấy sẽ trở thành một bước đệm hướng tới thiền. Vì thế, tôi không chống lại tâm trí. Hãy phát triển tâm trí, phát triển tri thức, nhưng phải nhớ rõ, đây chỉ là một phương tiện, và phương tiện phải bị bỏ lại, phải bị ném đi. Nó phải được sử dụng như một chiếc thuyền. Bạn tới bờ kia, và để con thuyền lại, bạn hoàn toàn quên con thuyền đó. Kênh Minh Triết Nguyên Thủy rất mong các bạn để lại những bình luận, để chúng tôi và những khán giả khác có thêm những góc nhìn mới, giúp chúng ta có cơ hội tương tác kết nối và thấu hiểu nhau nhiều hơn. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Nếu thấy thú vị mong các bạn like, chia sẻ và đăng ký kênh để đón xem những video mới hấp dẫn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.